reconstruire une partie des nerfs dans cette région et nous allons pouvoir récupérer une partie du traumatisme créé par l'opération. Rồi câu hỏi kế tiếp là một người bắt đầu bị bệnh Parkinson, thỉnh thoảng mất thăng bằng và ngã ra đằng sau. Khi khám nghiệm thì thấy óc bên trái, phía sau thì thiếu khí. Thiếu oxygen. Une personne atteinte de la maladie de Parkinson chute de temps en temps vers l'arrière et quand on fait des analyses, on s'aperçoit que le cerveau gauche est en insuffisance d'oxygène. Mắt bắt đầu bị mờ, từ từ nhìn lóa ra hai hình. Thầy khuyên phải làm gì? Elle commence à perdre la vue et elle voit double. Non, elle a vu une vue brouillée et voit double. Thì thưa quý vị, là một cái người bị bệnh Parkinson disease thì do cái trong não của mình, tức là cái tuyến nội tiết nó bị rối loạn, đó là cái tuyến yên, nó không có sản xuất ra đủ cái dopamine. Tuy nhiên cái đó chỉ là một cái triệu chứng thôi, mà ngoài ra thì nó còn có rất nhiều. Tức là chúng ta biết rằng khi mà cái thần kinh của mình nó không có ổn định, hay là khi cái cơ bắp của mình nó bị tổn thương, hay nó bị dính mắc, nó bị bế tắc, thì tất cả những cái đó nó đều có thể tác động lên hết, chứ không phải chỉ có một cái hệ thống thần kinh không thôi. Ngay cả hệ thống thần kinh tốt, nhưng mà chẳng hạn như cái người bị bệnh gan thì nó ảnh hưởng đến cơ bắp và cái dây chằng, thì nó cũng làm cho mình bị cứng tay cứng chân. Thành ra nó là một cái sự tổng hợp, chứ không riêng gì một cái cơ quan nào hay một cái hệ thống là chịu trách nhiệm cho một cái bệnh cả. Dans la maladie de Parkinson, c'est le système nerveux qui est atteint. Or, le système nerveux parcourt, non seulement c'est le système nerveux central, envoie des influx nerveux sur tout le réseau du système nerveux corporel qui, eux, vont donner des ordres et aussi nourrir les muscles. Donc si le système nerveux est atteint, les influx nerveux vont être plus ou moins bloqués ou pas, les influx nerveux ne parviennent pas jusqu'au muscle. Donc le muscle est perturbé, ne reçoit pas l'information nécessaire, pas l'énergie nécessaire, donc il ne fonctionnera pas, ce qui explique les chutes. Mais il y a aussi le rôle du système nerveux dans la stimulation de sécrétion d'enzymes, d'hormones au niveau des différents organes endocriniens. Donc si le système nerveux est perturbé, les enzymes ne sont pas sécrétées de façon normale et ne nourrissent pas aussi l'ensemble du corps en hormones, ce qui explique les conséquences de cette maladie, les chutes, etc. Thì như chúng ta biết rồi, cái căn bản là chúng ta hầu như cho tất cả mọi bệnh ngày nay, tức là do trong con người của chúng ta bị bế tắc, bị cặn bã, độc tố và những cái năng lượng dư thừa. Từ đó nó dẫn tới không những bị ô nhiễm mà còn bị mất cân bằng, và mất cân bằng là nó đưa đến cái trạng thái bệnh lý. Thành ra cái việc trước hết chúng ta cần phải làm là chúng ta phải thanh lọc để giải tỏa những cái độc tố, những cái năng lượng dư thừa và làm cho nó thông thường
tout s'explique par l'accumulation des toxines dans le corps qui vont bloquer la circulation énergétique, circulatoire, qui vont entraîner des déséquilibres et des pathologies. Donc la première chose à faire, c'est éliminer les toxines. Cái kế tiếp là chúng ta phải làm sao sử dụng cái phương pháp là tất cả những loại thức ăn ở trong cái cuốn tài liệu của quý vị đó, chúng tôi không nhớ là cái cuốn 2 hay cuốn 3 gì đó, tức là nó có một cái bảng có tất cả những cái loại rau củ và cái sự phối hợp của tất cả các bệnh trong đó. Thì quý vị vào trong cái đó thì quý vị sẽ thấy mỗi cái bệnh nó sẽ có đâu 5, 6, 7 cái loại rau củ. Tuy nhiên chúng ta không cần phải sử dụng hết tất cả các loại trong đó, mà chúng ta chỉ cần sử dụng 3 loại thôi. Chúng ta chỉ cần sử dụng 3 loại tùy theo mỗi mùa mình có, thì mình chỉ cần phối hợp 3 loại với nhau. Thì cái mục đích là để nó thay thế cái năng lượng tươi, và nó thay thế hết tất cả những cái chất muối khoáng và những cái hoạt chất tự nhiên vào trong cơ thể mình. Vous trouverez dans les fascicules un tableau qui résume les aliments à conseiller à prendre pour chaque pathologie. Je crois que pour chaque pathologie, il doit y avoir 5 ou plus aliments conseillés pour notre alimentation lorsqu'on est atteint d'une pathologie. Nous ne sommes pas obligés de prendre tous ces aliments en même temps. Nous pouvons choisir 3 parmi eux et en fonction des saisons aussi. On ne peut pas tout trouver toute l'année. Ces aliments nous aident à changer, nous apportent des éléments minéraux, des vitamines, des substances pour renouveler l'énergie en nous en cas de pathologie. Thì cái phương pháp căn bản là dễ nhất mà mình cần thực hành hàng ngày, đó là chúng ta cần phải có mặt trọn vẹn cho cái thức ăn của mình. Và khi chúng ta ăn, chúng ta phải nhai thật chậm, thật kỹ, nhất là những cái loại thực phẩm tươi, những loại rau củ thực phẩm tươi. Đó là cái cách để mà mình bồi bổ lại tất cả những cái năng lượng sống, hay là những cái chất muối khoáng, những cái hoạt chất tự nhiên bên ngoài đưa vào, và đồng thời bên trong mình làm cho cái hệ nội tiết tố của mình, các cái dịch, các cái tuyến nội tiết và các cái nội tiết tố, các cái dịch nội bào của mình nó được lưu thông, nó được tái sử dụng trở lại. Thành ra từ đó nó sẽ tự cân bằng lại tốt hơn là mình sử dụng những cái bên ngoài mình bổ sung vào. Les aliments doivent être pris à l'état le plus frais, le plus vivant possible. Mais il ne faut pas oublier qu'en prenant ces aliments à l'état le plus frais, le plus vivant possible, il faut être présent. Je vous le répète, il faut être présent et il faut une longue mastication. Encore une fois, pour que ces aliments puissent dégager toutes les substances nécessaires et les liquides nécessaires aux besoins de l'organisme, surtout ces substances sous forme liquide qui vont aider à recycler les liquides anciens du corps pour que notre corps puisse se rééquilibrer tout seul. Ce n'est pas l'apport de ces substances toutes prêtes dans le commerce qui vont aider à ce recyclage.
Thì cái nguyên tắc này cũng giống như cái bữa trước mình nói, tức là khi mà mình làm cho tất cả những cái hệ thống đường ống của mình nói chung và cái hệ thống nội tiết tuyến nội tiết nói riêng nó được thông thương, thì nó sẽ tự động nó điều chỉnh để nó cân bằng, và nó sẽ sản xuất ra những cái nội tiết tố hay là những cái chemical, những chất liệu là những chất liệu hữu cơ. Thì chính những cái đó nó mới có tác dụng vào trong cơ thể của mình. Còn khi mà mình sử dụng thuốc, cái sai lầm của y học hiện đại là khi mình sử dụng thuốc mà mình chỉ trị trên cái bề mặt thôi, mình không có trị cái gốc, tức là mình không có giải tỏa cái sự bế tắc, cái sự mất quân bình, mà mình lại đưa vào một cái lượng quá nhiều, mà cái lượng mình đưa vào lại là vô cơ chứ không phải hữu cơ. Thành ra nó rất khó để mà điều chỉnh lại cái sự cân bằng. Nó rất khó để điều chỉnh lại cái sự cân bằng. Lorsqu'on nettoie nos tubes, ça comme tu as dit, lorsqu'on nettoie tous les tubes à l'intérieur du corps, et lorsqu'on nettoie aussi tous ces réseaux de tubes du système endocrinien, nous permettons aux substances non seulement de se recycler, mais aussi de circuler dans ces réseaux de tubes, aussi bien des plus gros qu'aux plus petits. Et le fait de cette circulation fluide des substances que nous avons ingérées va permettre à l'organisme de s'auto-réguler, alors que la prise des médicaments ne permet pas à l'organisme de se réguler, mais va plutôt l'intoxiquer. Thì tất cả những cái neuromessenger, tức là những cái neurotransmetteurs, tức là trong này chẳng hạn như cái tuyến yên này nó chịu trách nhiệm để nó điều phối cũng một cái chất liệu đó, mà nó sẽ tạo ra cái acetylcholine, norepinephrine, epinephrine hay là serotonin, dopamine. Thì tất cả những cái đó nó sẽ tự động, nó sẽ cân bằng lại với nhau. Khi cái này mà lên cao thì cái bên này nó sẽ ức chế lại, khi cái này thấp thì cái nó sẽ kích thích, nó đẩy lên, giống như hai cái hệ thống thần kinh giao cảm và đối giao cảm của mình vậy. Le thầy a dit que dans ces cas-là où nous absorbons les aliments à l'état naturel, frais, vivant, bien dans la présence et mastiqués, les substances qui sont transformées au niveau des aliments vont permettre aux neurotransmetteurs de se réguler entre eux, de sécréter les substances nécessaires en quantité qui s'auto-régulent entre eux. Je ne vais pas vous citer les noms, il a cité la dopamine, la sérotonine, la tout le monde a entendu. Bon, merci beaucoup. Vous êtes un bon auditoire. Toutes ces substances, s'il y a une substance qui est sécrétée à dose un peu plus importante que d'autres, vont s'autoréguler d'elles-mêmes. Les deux systèmes sympathiques, par exemple. Entre les deux systèmes, comme le système sympathique et parasympathique. Thành ra chúng ta thấy cái đó là cái thất bại của y học hiện đại khi mà người ta sử dụng những cái thuốc hóa tổng hợp từ bên ngoài đưa vào mà không giải quyết tận gốc. Thành ra hầu hết tất cả những cái bệnh liên quan tới thần kinh, tối đa người ta chỉ có thể trị được 50% là tối đa, còn 50% còn lại là placebo effect. Ce qui explique l'échec de la médecine occidentale, parce que les médicaments chimiques ne peuvent aider à résoudre que
50% des cas, et le reste des cas, ce sont plutôt des effets placebo. Rồi chúng ta thành ra trở lại với cái bệnh nhân này nói riêng và tất cả những cái bệnh nhân khác nói chung, tức là chúng ta thấy cái phương pháp mình đã học rồi, tức là khi mình nuôi dưỡng mình là cái thức ăn của mình phải có mặt để mình đưa vào những cái năng lượng tích cực. Khi mà mình sử dụng là mình phải nhai cho thịt chậm, thịt kỹ, rồi mình phải tập thể dục, mình phải giải trừ độc tố. Thành ra làm sao thì tất cả mọi cái đường ống của mình nó thông thương hết, thành ra cái chất dinh dưỡng nó mới được đưa vào. Còn nếu khi nó không có thông thương bị bế tắc thì chất dinh dưỡng mình đưa vào nó vẫn biến thành chất độc như thường. Đó, thành đó là những cái rất là căn bản mà mình không có chú ý, và những cái đó mà mình cứ đòi thuốc đưa vào thêm, rất là càng bế tắc thêm, mà đưa vào cái giỏm nữa, cái giả nữa, chứ không phải là đưa vào cái thiệt. Aussi bien pour la dernière pathologie que nous venons de voir que pour d'autres pathologies, il faut observer une alimentation correcte, dans le sens qu'il faut des aliments frais, naturels, vivantes. Il faut notre présence. Il faut une mastication longue, et après il faut aider notre organisme à éliminer. Donc beaucoup d'exercices à l'extérieur dans la nature pour aider l'organisme à rejeter les toxines, pour aider l'organisme à vider ces tubes, les intestins et l'estomac, parce que dans un organisme vide, l'aliment va être réceptionné de façon optimale, alors que dans un organisme plein de toxines, l'alimentation, même si elle est prise correctement, elle ne peut pas circuler, donc elle va stagner, et la stagnation va transformer l'aliment en aliment toxique. Donc ça ne fait que s'ajouter aux toxines déjà accumulées dans le corps, et à la longue, ces toxines qui ne peuvent pas sortir provoquent des dérèglements et des dysfonctionnements. Rồi câu hỏi kế tiếp, tại sao sạm có nhiều màu khác nhau? Pourquoi les calculs ont une grande diversité de couleurs? Bởi vì thức ăn có nhiều loại khác nhau. Parce que on a beaucoup de sortes d'aliments. Đó là cái yếu tố bên ngoài, còn cái yếu tố bên trong đó là cái phản ứng sinh lý sinh hóa của mỗi người hoàn toàn khác nhau. Ça c'est la raison de l'apport extérieur des aliments, mais si on regarde à l'intérieur du corps, chaque personne a des réactions biochimiques différentes des autres. Thì chúng ta thấy một cái ví dụ, lấy ví dụ như bây giờ mình nhìn ở bên ngoài, hai người sinh đôi cùng trứng và identical twin mà vẫn còn khác nhau, phải không? Đâu có giống nhau được đâu. Il suffit d'observer deux jumeaux, de vrais jumeaux, qui sont issus d'un même œuf. Les vrais jumeaux n'ont pas du tout les mêmes réactions et ne se ressemblent pas. Và bây giờ mình cũng chẳng cần phải so sánh với ai, mình so sánh mình với chính mình. Buổi sáng khác, buổi trưa khác, buổi chiều khác. Et nous n'avons pas besoin de comparer avec d'autres. Il suffit d'observer nous-mêmes.
On n'est pas la même personne le matin, le midi et le soir. Oui, si on est différent, on va avoir des réactions. Mais si, puisque comme on n'est pas la même personne, on va avoir des pensées différentes. Ah, donc pour certaines personnes, il y a, thưa thầy, có nhiều người nói là mình nhìn chính cái bản thân mình đó, thì cái sạm nó màu xanh thì nó là từ foie, từ gan. Thì hôm trước đã cho coi cái hình rồi. Hôm trước cho coi hình thì mình thấy là trong cái hình của mình đó là nó, lấy ví dụ như đây cái này đi thì mình sẽ thấy, lấy ví dụ như cái phần trên, cái này là của cùng một bệnh nhân đây nha, đó, hai cái này là của cùng một bệnh nhân, thì cái mép trên thì nó bao giờ nó cũng sẽ mới và nó dính với cái chất liệu trong gan, thành ra nó đen ha, nó đen nhiều hơn và nó vàng, và nó vàng sẫm luôn, tức là tại vì nó bị ảnh hưởng bởi cái màu đậm, màu nâu, màu đen. Rồi khi mà nó xuống sâu tí xíu thì nó bắt đầu nó nhạt cái màu của gan đi, thì nó bắt đầu nó chuyển qua cái màu của gan với mật, thành ra nó vàng vàng nha. Và cuối cùng nó nằm sâu ở dưới cái túi mật nha, nó nằm sâu dưới túi mật thì nó sẽ ra màu xanh. Donc en fait c'est par rapport à la localisation, je dirais, des différents cailloux au niveau de la vésicule biliaire, les cailloux qui se trouvent, les cailloux qui se trouvent proches, qui sont formés, dont les cailloux sont formés au fur et à mesure, dont les cailloux qui sont proches du foie, c'est ça? Récents. Mais je sens que je vais vous induire en erreur. Les cailloux récemment formés ont une couleur plus sombre parce qu'ils ont encore l'influence du foie, alors que les cailloux qui sont anciennement formés, ils sont un peu plus clairs, sont plus jaunes, parce qu'il y a plus l'influence de la bile que l'influence du foie. C'est ça, Trey? Đây, thì mình có này nè. À đúng rồi. Donc d'après la photo, thì cái nào mà nằm sâu nhất ở phía dưới này á là nó dính với cái axit mật, thành ra cái màu xanh đậm nhất. Nó lên cái mặt ở trên này á ha, trên này á thì nó gần với gan, thành ra nó sẽ hơi vàng vàng. Tới gần chỗ này á thì nó vàng đậm hơn, tại vì nó ảnh hưởng gan, và bắt đầu nó nằm mé ở ngoài này, nó gần gan thì nó sẽ là màu nâu, màu đen. Je vous ai dit exactement le contraire, il faut tout barrer. On met du Coca-Cola. Donc en fait, c'est ce que j'avais compris au début, les cailloux qui se trouvent au fond de la poche, de la vésicule biliaire, sont des formations qui ont l'influence des acides hépatiques, des acides hépatiques. Donc ils sont plus clairs. Plus foncés. Non, plus foncés. Ils sont... Đây nè, thì cái nhìn cái màu này cho nó dễ nè, cái mật nó màu xanh, thì cái nào mà nằm ở trong mật sâu bao nhiêu thì nó xanh lấy nhiêu. Cái gan nó màu nâu, thì ok, cái nào nằm gần gan nhất thì cái đó là màu nâu, cái nào ở giữa này là màu vàng đậm, rồi xuống đây là vàng lợt. Donc ceux qui sont au fond de la vésicule biliaire, ils sont restés longtemps et donc ils ont la bile, ils ont la bile et la bile elle est vert foncé. Du coup les cailloux ils sont vert foncé quand ils sont stockés longtemps au fond de la vésicule biliaire.
Donc ils reçoivent plus de vésicules biliaires, donc ils sont vert foncé. Alors que ceux qui sont nouvellement formés, ils sont en surface, ils sont au niveau près du foie, et ils reçoivent l'influence du foie, et du coup ils sont plus clairs, plus jaunes. Et quand ils viennent directement du foie, ils sont marrons. Donc déjà on a 3 couleurs. Mais les 3 couleurs vont donc vert foncé, jaune ou clair et marron quand ça vient directement du foie. Les cailloux. Oui. Mais le liquide, il est jaune. Rồi cái câu kế tiếp là làm sao giảm một cách tự nhiên axit uric. Dạ thầy nhắc lại ạ. Làm sao để giảm axit uric một cách tự nhiên? Comment faire pour diminuer de façon naturelle l'acide urique? Thì cách dễ nhất tức là giảm đừng có ăn những cái thứ mà nó có cái purine. Il suffit de diminuer les aliments qui renferment de l'urée. Thì như vậy cái purine đó nó có ở trong đâu? Thường là nó có ở trong thịt đỏ, nó có trong cá biển lớn, nó có ở trong sò, ốc, hến hay là trứng gà. Nói chung là có rất nhiều cái loại thực phẩm mà nó có cái tinh thể purine đó. Ngay cả trong thực vật chẳng hạn như là cái men làm bánh mì, men làm yogurt, cái bông cải xanh vân vân, tức là nó có rất nhiều cái thức ăn có cái purine là cái chất để tạo ra acid uric. On en trouve dans de la viande rouge, dans les poissons de grande taille, dans les coquillages et dans certains légumes, dans les œufs. Et voilà, dans certains légumes verts, thầy đã đi rau cải, en France c'est pas trop non rau cải. Légumes. Légumes. Thì giảm tối thiểu cho đến cách bỏ, đừng có sử dụng những loại thực phẩm đó đối với những người mà bị nhạy cảm với nó. Donc soit vous diminuez ces aliments, soit vous ne les consommez plus. Rồi cái cách thứ hai là gia tăng cái sự đào thải của nó, tức là qua cái đường nước tiểu. Cách thứ hai là gia tăng cái sự đào thải của nó qua nước tiểu. La deuxième façon d'activer son élimination en augmentant l'élimination urinaire. Bằng những cái chất lợi tiểu. Par des substances diurétiques. Cái mà tự nhiên dễ dàng nhất tức là cái nước ép của cái dưa chuột của cucumber. La façon la plus naturelle, enfin l'aliment la plus naturel, l'aliment diurétique naturel, c'est le jus obtenu à partir des concombres. Cái thứ hai là cái nước ép của black cherry, tức là cái dâu đen hả? Oui, le deuxième aliment antidiurétique, le deuxième aliment diurétique, c'est le jus de mûre. Hay là chúng ta có thể sử dụng thông thường chẳng hạn như nước chanh hay là giấm táo trong trường hợp bị nhẹ. Dans des cas légers, on peut utiliser du jus de citron et le vinaigre de pomme. Cái cách thứ ba tức là do nó bị rối loạn ở phần giữa, tức là
do cái quá trình chuyển hóa vì rối loạn, thì cái cách này duy nhất chúng ta phải thực tập cái sự chánh niệm là trong ăn, trong uống, trong đời sống hàng ngày, để cái hệ thần kinh của mình nó làm việc một cách chính xác, nó không có rối bời. En fait, c'est une atteinte au niveau du troisième étage de l'énergie, c'est-à-dire l'énergie psychologique, ce qui fait que quand le système nerveux est perturbé, nous mélangeons au niveau psychologie, nous mélangeons les différents émotions, je dirais. On n'arrive pas à se déstresser, on mélange toutes nos émotions et on n'arrive pas à faire la part des choses, ce qui fait que ça bloque l'élimination urinaire et donc on favorise le stockage de l'urée dans notre corps. Câu kế tiếp là sự khác nhau giữa gì? Giữa là cũ. Dạ, cái dừa hả? Cái gì cái ba cái món ăn của mình đó thì có một con nói là tinh bột hay cái gì đó. Biết chưa? Đọc lại câu chị. Cái món ăn mà mình ăn được bây giờ đó. Đấy là cái món gì? Non. Cái mình áp bo đó. Rồi thôi, thức ăn nào nuôi dưỡng tẩy rửa về thận, thức ăn nào nuôi dưỡng tẩy rửa. Parmi les trois aliments, les féculents, les protéines et les corps gras, lequel de ces aliments permet de nourrir et en même temps de nettoyer le rein? Thì cái vị mặn nó sẽ đi về thận, nhưng mà khi chúng ta sử dụng quá nhiều thì nó sẽ làm tổn thương. Thành ra chúng ta thấy khi mà chúng ta ăn muối nhiều quá thì nó sẽ kéo theo nước, và nước vào trong máu mình nhiều quá thì bắt buộc nó phải đào thải ra nhanh, thành ra nó cũng làm tổn hại thận. En fait, la saveur salée va au rein, mais une utilisation excessive de cette saveur entraîne la concentration de cette saveur à taux élevé dans les aliments va rentrer aussi dans le sang et va entraîner beaucoup d'eau, va demander beaucoup d'eau pour le corps pour éliminer la saveur salée. Et du coup, ça demande beaucoup de travail pour le rein. Và thật ra thì cái cách mà nuôi dưỡng thận tốt nhất, tức là khi chúng ta ăn thì chúng ta phải sử dụng những cái thực phẩm mà nó càng tươi bao nhiêu, tức là nó có cái năng lượng, bởi vì thận nó chủ về khí. Thành ra khi chúng ta sử dụng những cái loại thực phẩm nào mà còn tươi bao nhiêu, tức là nó càng có cái năng lượng sống của vũ trụ bao nhiêu, thì nó sẽ tốt cho thận bấy nhiêu. Plus nous consommons des aliments à l'état ayant une fraîcheur impeccable et ayant un caractère vivant, nous nourrissons notre rein, parce que le rein le rein s'occupe de l'énergie, ce sont les organes qui s'occupent de l'énergie, et donc ce ne sont que les aliments frais et vivants qui vont dégager beaucoup d'énergie facilement absorbée par le corps et donc facilement réceptionnée par l'énergie du rein. Thứ hai là chúng ta ăn những cái sản phẩm nào càng sạch bao nhiêu
Thì như vậy chúng ta đưa cái chất độc vào cơ thể mình ít bấy nhiêu thì cái thận nó không phải làm việc nhiều, bởi vì một trong những cái chức năng căn bản của gan và thận tức là chuyển hóa và đào thải chất độc. Donc plus l'aliment est propre, dans le sens ici bio, moins l'organisme aura du travail à détoxiner. Or, nous savons que le foie et le rein sont des deux organes qui s'occupent de la détoxination de notre corps. Donc, moins nous leur fournissons du travail, mieux ils se comportent. Cái thứ ba nữa là một trong những chức năng của thận là đào thải cái lượng nước dư thừa trong máu. Thành ra nếu như chúng ta tập nhai cho chậm, cho kỹ thì cái lượng dịch trong cơ thể của mình nó sẽ được tái sử dụng, tái hấp thu trở lại. Và như vậy thì chúng ta không phải đưa cái lượng nước vô cơ bên ngoài vào nhiều. Thì như vậy cái thận của mình nó sẽ đỡ làm việc, thì nó sẽ tồn, tức là cái tuổi thọ nó sẽ kéo dài hơn. Le rôle du rein est aussi d'éliminer l'eau excédentaire qui se trouve dans le sang. Donc si nous observons toutes les règles que nous venons de voir, nous allons pouvoir recycler l'eau à l'intérieur de notre corps sans avoir utilisé de l'eau inorganique qui vont noyer, je dirais, l'organisme et qui vont demander beaucoup de travail au rein. Một trong những cái chức năng của thận nữa là nó giữ cái tinh. Thành ra trong cái việc phòng the, tức là chúng ta phải giữ ở cái mức độ điều hòa vừa phải, không có giao phối nhiều để cho nó mất cái tinh khí, thì đó cũng là một cách để làm cho cái thận của mình được bảo dưỡng lâu dài hơn. Un autre rôle du rein, c'est de garder notre énergie de base, surtout l'énergie sexuelle. Donc, pour éviter la déperdition de cette énergie, il faut aussi modérer notre activité sexuelle pour ne pas perdre cette énergie précieuse dont le rein a la garde. Và cái cuối cùng tức là thận nó chịu trách nhiệm về cái thần khí, tinh khí thần là cái thần khí. Thành ra chúng ta cố gắng là giữ cái sự chánh niệm tỉnh giác, đừng có để cho cái tâm của mình nó lăng xăng, đừng để cho nó suy nghĩ những cái chuyện vớ vẩn lung tung không có cần thiết, và đừng có để cho nó bị căng thẳng, bị stress quá, thì chúng ta sẽ giữ được cái chức năng của thận lâu hơn. Un autre rôle du rein, c'est qu'il conserve ce que Thay vient d'utiliser, le mot Tanki. Je crois que pour les personnes qui ont fait un peu de médecine énergétique, on le traduit sous le mot de chêne. Le chêne ici veut dire Tanki. Ici, ça veut dire cette énergie que nous avons parlé à plusieurs reprises, qui est impalpable, mais qui se manifeste dans les fonctions de l'organisme. C'est-à-dire notre éclat, notre teint, notre vivacité d'esprit et corporelle, etc. Dans les activités, dans les fonctions qu'on voit à l'extérieur. On ne peut pas lui donner une définition. Donc le rein a ce rôle-là. Donc il faut qu'au niveau conscience, au niveau énergie, il faut utiliser notre conscience pour et cette énergie au niveau élevé, au niveau spirituel, pour pouvoir conserver ou garder cette énergie précieuse qu'on appelle Thanh Chi en vietnamien et qu'on appelle, c'est un mot
un mot de la médecine énergétique, je ne sais pas le traduire, c'est le chêne. S-H-E-N. Rồi cái câu kế tiếp là cái sự khác nhau giữa cái nhóm legume và hình như là cái tinh bột thì phải. Quelle est la différence? Quelle est la différence entre les féculents et les légumineuses? Légumineuses, đây là tinh bột của cái mấy cái đậu như là những cái haricot, nó có bị xếp vào loại tinh bột féculent không hả? Thì hôm qua mình có nói cái này rồi, tức là nó tùy theo nó là tùy theo cái hàm lượng của nó và tùy theo loại. Lấy ví dụ như cái loại tinh bột mà lấy từ ngũ cốc, chẳng hạn như các loại gạo, nếp, lúa mạch, lúa mì thì cái lượng tinh bột nó khá nhiều. Hay là các loại củ chẳng hạn như khoai lang, khoai tây, khoai mì vân vân thì cái hàm lượng tinh bột nó nhiều ngay từ đầu luôn. Còn những cái loại củ khác, tức là chẳng hạn như củ dền, củ cà rốt hay là bí đó, hay là chẳng hạn như các loại đậu thì nó sẽ tùy theo cái độ trưởng thành của nó. Khi mà nó càng già bao nhiêu thì cái hàm lượng tinh bột nó cao bấy nhiêu, khi nó non bao nhiêu thì hàm lượng tinh bột nó ít bấy nhiêu. En fait, si j'ai cru comprendre que dans les féculents, on ne classe pas que les céréales. On classe dans les féculents les aliments qui ont un grand pourcentage d'amidon. Donc, au niveau des céréales, telles que le blé, l'avoine, le riz gluant, etc., leurs taux d'amidon sont élevés, donc on les classe dans les féculents. Mais on peut aussi classer dans les féculents les tubercules, tels que pommes de terre, patates douces, igname, manioc, et même la carotte, quand elle est mûre. C'est le taux d'amidon dans ces éléments qui font qu'on les classe parmi les féculents. Et pour certains aliments, quand ils sont jeunes, ils n'ont pas d'amidon ou très peu d'amidon. Quand ils sont jeunes, ils sont classés dans des légumes, alors que quand ils vieillissent, quand ils mûrissent, ils accumulent de l'amidon enfin, ils renferment plus d'amidon, du coup on les classe dans les féculents. Lấy ví dụ như mình thấy cái trái bắp, khi nó thiệt là non thì nó là legume, nó là rau cải, thấy không? Khi nó vừa già nửa chừng thì nó bắt đầu có cái chất bột, chưa có chất bột, nó có chất đường thôi. Nhưng mà khi nó thiệt là già thì hoàn toàn nó là tinh bột. Un exemple, le maïs. Le maïs, quand il est jeune, il figure dans la liste des légumes. Un peu plus tard, il renferme beaucoup de sucre. Et encore plus tard, vers la fin de son développement, il renferme une majorité d'amidon. Donc on peut classer en fait le maïs dans différentes catégories d'aliments. Rồi thôi, cảm ơn đại chúng, mình suy nghĩ ở đây. Chỉ là 10 phút tối đa rồi chúng ta trở lại để ngồi thanh lọc tâm, để chỉnh lại. 10 minutes de pause et puis nous revenons pour